Sau đây là kết quả xổ số Đà Lạt, Chủ nhật, ngày 19 tháng 3 năm 2023. Giải 8, trị giá 100.000 đồng, các vé tận cùng mang số 6, 9. Giải 7, trị giá 200.000 đồng, các vé tận cùng mang số 1, 4, 5. Giải 6, trị giá 400.000 đồng, các vé tận cùng mang số 5198, 0312, 6874. Giải 5, trị giá 1 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 5348. Giải 4, trị giá 3 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 35148, 75409, 81632, 21409, 69568, 20483, 93331. Giải 3, trị giá 10 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 00137, 44483. Giải nhì, trị giá 15 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 91488. Giải nhất, trị giá 30 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 02413. Giải đặc biệt, trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 099784. Xin nhắc lại, giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 099784.